Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ qua bài học tiếp theo trong chương trình học sợi Headstock của Vian Brown. Bài học hôm nay mình học đó là liền vuốt sợi đơn chữ S. Thì sợi đơn chữ S là một trong ba sợi đơn cấu tạo nên kiểu sợi chân mày Headstock. Và sợi đơn chữ S được phân bố chủ yếu ở phần thân và phần đuôi chân mày. Xét về hình dáng cấu tạo thì sợi chữ S sẽ khó hơn sợi chữ C và sợi chữ Y. Vì sợi chữ S được cấu tạo từ hai sợi chữ C ghép ngược và có độ cong hai hướng khác nhau. Chính vì vậy khi thực hành kéo sợi thì nó sẽ có hai hướng, một hướng thuận và một hướng ngược. Thì do đó thì quá trình làm nó sẽ cấp độ nó sẽ khó hơn sợi chữ C và sợi chữ Y. Còn xét về cấu trúc thành phần thì sợi headstock nói chung và sợi chữ S nói riêng, nó được cấu tạo từ ba thành phần. Phần đầu tiên là phần thân sợi được giới hạn từ khung trên chân mày tới khung dưới chân mày. Đặc tính của phần thân sợi là màu mực đậm nhất và tiết diện lớn nhất. Và phần thứ hai là phần ngọn sợi được giới hạn từ khung trên chân mày tới đường giới hạn trên cùng và có độ dài khoảng 2 mm. Đặc tính của phần này là sợi mảnh và màu sắc nhạt nhất. Và phần thứ ba là phần chân sợi thì nó được giới hạn từ khung dưới chân mày tới đường in mờ dưới cùng và độ dài của nó là khoảng 2 mm ha. Và đặc tính của nó là màu sắc nhạt và tiết diện mạnh nhất. Thì mục đích của bài tập này là khi mình thực hiện kéo sợi thì chúng ta phải thể hiện được cấu trúc ba thành phần của sợi như vậy. Ngọn sợi, thân sợi và chân sợi nó rõ ràng như vậy thì nó mới đúng hiệu quả và đúng yêu cầu của bài ha. Còn về cách kéo sợi thì chúng ta cũng có hai cách, một là mình sẽ kéo một chiều từ trên xuống dưới hoặc là từ dưới lên, tùy theo là chiều thuận của từng người. Và cách thứ hai là mình sẽ đi từ giữa thân sợi mình đi lên ngọn sợi và từ phần thân sợi mình sẽ đi xuống phần chân sợi. Với kiểu sợi chữ S ở trên giấy á, thì với cách kéo một chiều thì nó sẽ khó khăn hơn. Do sợi chữ S này được cấu tạo từ hai sợi chữ C ghép ngược với nhau. Các bạn xem, đây là một chữ C thuận này. Đó, chữ C thuận và đây là một chữ C ngược. Thì chính vì nó có hai hình ngược hướng với nhau như vậy nên sẽ có một nửa chữ C là mình thuận và một nửa chữ C là mình sẽ ngược tay. Chính vậy khi thực hành với kéo sợi một chiều á, thì nó sẽ khó khăn hơn so với cách kéo hai chiều. Và bây giờ mình sẽ thực hành cách kéo sợi cả hai cách cho các bạn xem ha. Và cách đầu tiên mình thực hiện đó là cách kéo sợi một chiều từ trên xuống dưới. Thì tương tự như sợi chữ C và sợi chữ Y thì bất kể cách kéo nào thì mình cũng phải thể hiện được cấu trúc của sợi đúng 3 phần, đúng 3 thành phần ha. Thì kéo một chiều thì mình sẽ bắt đầu từ phần ngọn sợi và mình sẽ đi xuống phần thân sợi. Ở phần ngọn sợi thì mình sẽ giảm nhẹ lực tay, đồng thời là kéo dứt khoát. Khi mà xuống vào phần thân sợi thì mình sẽ nhấn mạnh ha, nhấn mạnh và tăng lực lên, đồng thời là mình lặp lại nhiều lần hơn để cái tiết diện của sợi ở phần này nó sẽ dài hơn và màu mực nó đậm nhất. Khi kết thúc phần thân sợi mình sẽ giảm lực lại và kéo dứt khoát ở phần chân sợi để phần này được thanh mảnh và bay bổng. Thì các bạn ở phần thân sợi thì các bạn nhấn nhá để có chiều sâu của cái sợi nhé. Thì các cái sợi thành phần nó có chiều sâu rồi thì khi mình ghép vào chân mày thì cái chân mày của mình nó sẽ có chiều sâu. Rồi bây giờ mình sẽ lặp lại cho các bạn xem nhé. Đó cũng sẽ bắt đầu từ phần ngọn sợi. Còn bạn nào thuần từ hướng dưới đi từ dưới đi lên thì các bạn có thể bắt đầu từ phần chân sợi ha. Thì đối với mình thì mình sẽ bắt đầu từ phần ngọn sợi kéo xuống phần thân sợi và kết thúc ở phần chân sợi. Và mục đích của những bài tập này là giúp mình kiểm soát lực nhé. Mình nói từ đầu là mục đích cơ bản là mình sẽ kiểm soát lực để thể hiện được cấu trúc của ba thành phần sợi. Thì đối với sợi chữ S thì nó sẽ có hai
nó cong thành hai hướng. Chính vì vậy là trong quá trình làm thì các bạn xoay xoay giấy nhé, mình xoay giấy theo hướng thuận của mình để cái sợi của mình nó đúng thành phần, đồng thời là nó được mềm mịn ha, mềm mịn và thanh mảnh nhất. Thì những cái phần này tương tự như sợi chữ Y và sợi chữ C thôi, mình cứ thực hành như vậy thôi. Các bạn cứ xem cách mình làm và cách mình xoay giấy để các bạn điều chỉnh trong quá trình thực hiện với cách kéo sợi hình chữ S này. Ở phần chân sợi thì các bạn phải vuốt dứt khoát ha, chân sợi và ngọn sợi mình sẽ dứt khoát để phần sợi ở hai vị trí này nó sẽ bay bổng nhất. Ở phần thân sợi muốn đậm á, thì có hai cách, một là các bạn tăng lực ở đó sẽ mạnh nhất, còn hai là các bạn sẽ lặp lại, giảm đi giảm lại nhiều lần hơn ha. Thì đây là kênh chia sẻ về phun xăm thẩm mỹ hoàn toàn miễn phí từ cơ bản đến nâng cao, và bắt đầu với kỹ thuật Hairshop. Thì các bạn thấy hay, thấy có giá trị với các bạn thì các bạn hãy cho mình một like, bấm đăng ký kênh, đồng thời là bấm chuông để nhận được những thông báo của bài chia sẻ tiếp theo. Bạn nào muốn lấy sợi chữ S này thì cứ để lại bình luận ở phía dưới, mình sẽ gửi cho các bạn. Đây là bộ tài liệu độc quyền ở bên mình. Thì chính vì muốn các bạn xem và luyện tập được á, thì mình sẽ chia sẻ file hình chữ S này cho các bạn để các bạn vừa xem vừa luyện tập, để với mục đích là nâng cao tay nghề cũng như là đem lại giá trị thiết thực cho các bạn. Thì dù thể hiện bằng cách nào thì các bạn phải nhớ là cấu trúc ba thành phần sợi nó phải rõ ràng ha. Ở phần ngọn sợi và phần chân sợi của sợi chữ S á, thì nó sẽ cong theo hai hướng khác nhau. Chính vì vậy là ở những phần này các bạn phải xoay giấy theo hướng thuận ha. Ở trên giấy và trên da giả thì mình sẽ xoay xoay giấy, xoay da giả. Còn khi lên người thật thì các bạn yên tâm là mình sẽ căng da nhé. Tại vì lên trên da người thật là sẽ có tính đàn hồi. Mình sẽ căng sợi chữ C và sợi chữ S nó tạo thành sợi chữ Y thì nó sẽ dễ dàng hơn. Còn ở trên giấy và trên da giả thì mình sẽ xoay ha, xoay giấy, xoay da giả theo hướng thuận của mình nhá. Các bạn xem kỹ cách mình điều chỉnh lực ha. Ở phần thân sợi thì mình sẽ nhấn đậm. Ở phần chân sợi và ngọn sợi thì mình phải vuốt dứt khoát ha, vuốt dứt khoát để sợi nó thanh mảnh nhất. Thì đây là những sợi đơn để tạo nên kiểu sợi chân mày headshot. Chính vì vậy thì mình luyện tập được kỳ ở phần này thì qua phần sau thì nó sẽ dễ dàng hơn. Và tiếp theo mình sẽ đi theo cách kéo sợi thứ hai, tức là từ phần thân mình đi lên ngọn sợi và từ phần thân mình đi xuống chân sợi. Đối với bài tập kéo sợi hình chữ S này thì việc kéo sợi theo hai hướng thì nó sẽ thuận tiện và linh hoạt hơn. Ở phần thân sợi nó sẽ đậm đúng, và ở phần ngọn sợi và phần chân sợi nó sẽ thanh mảnh và nó bay bổng hơn. Thì các bạn cố gắng luyện tập được theo cách kéo hai hướng thì nó sẽ thuận tiện hơn nhé. Mức độ ở trên luyện tập bằng viết chì ở trên giấy là mức độ dễ nhất. Chính vậy là các bạn cố gắng luyện tập để thể hiện được đúng cấu trúc của sợi nhé. Thì khi đối với mình thì với cách mà kéo sợi hai chiều như vậy
Thì ở phần sợi chữ chữ S này mình ít xoay giấy hơn ha. Có thể không cần xoay giấy nhưng mà với kiểu sợi kéo một chiều á, thì chắc chắn phải xoay giấy. Nhưng mà xoay giấy hay là không xoay thì cái đó cũng không quan trọng lắm nhé. Và để làm được thì các bạn cứ xoay cho nó đẹp nhất. Còn lên khi mà lên người thật thì mình sẽ căng da để biến sợi chữ S thành sợi chữ Y thì nó sẽ dễ dàng hơn. Thì với cách kéo sợi hai chiều này thì sợi chữ S thì nó thể hiện đúng cấu trúc hơn ha. Phần thân thì nó luôn luôn đậm và phần chân sợi và ngọn sợi thì nó luôn luôn nhạt. Bạn nào chưa có file chữ S này thì cứ để lại bình luận ở phía dưới, mình sẽ gửi cho các bạn nhé. Đồng thời các bạn hãy like, bấm đăng ký kênh giùm ủng hộ mình. Đồng thời là bấm chuông để nhận được những bài giảng tiếp theo nhé. Ở đây là những cái bài này là bài cơ bản thôi. Còn về phía sau nó sẽ qua phần nâng cao ha. Thì là những cái nội dung chính. Thì các bạn cứ theo dõi kênh để cập nhật những kiến thức. Đồng thời là chinh phục được môn sợi này nha. Kỹ thuật sợi headstock này là một trong những kỹ thuật khó nhất ha. Chính vì vậy là các bạn phải luyện tập những bài cơ bản này nghiêm túc ha. Luyện nghiêm túc và mình đi từng bước. Thì như ban đầu mình cũng nói là chúng ta sẽ chia rời và tách nhỏ các thành phần để mình luyện tập từ những bước cơ bản đến bước nâng cao. Thì quá trình học tập như vậy thì giúp các bạn sẽ dễ dàng hơn ha. Đây là bài thực hành kéo sợi đơn cuối cùng. Bài sau thì chúng ta sẽ bước vào phần ghép sợi ha. Ghép sợi kép và ghép sợi ba. Thì mình cũng sẽ đi từng bước từ cơ bản ha. Thì mình sẽ gộp các cái sợi thành nhóm sợi để mình thực hành. Rồi sau đó thì qua bài đó thì mình sẽ vào các cái kiểu sợi sẽ bay. Đây là kênh chia sẻ về phun xăm thẩm mỹ hoàn toàn miễn phí từ cơ bản đến nâng cao. Bạn nào còn yếu muốn chinh phục các kỹ thuật về phun xăm thẩm mỹ hiện đại thì các bạn hãy theo dõi kênh nha. Đặc biệt là với kỹ thuật headshot. Thì đây là kỹ thuật đầu tiên mà Vian chọn để giới thiệu với các bạn ở trên kênh này. Vì kỹ thuật này là bây giờ đang rất hot ha, và nhu cầu của thị trường là rất lớn. Thì các bạn hãy luyện tập nghiêm túc để làm được những cái phần cơ bản như vậy. Rồi sau qua phần nâng cao thì các bạn sẽ chinh phục từng bước dễ dàng hơn. Bạn nào chưa có file tài liệu này thì cứ để lại bình luận ở phía dưới, mình sẽ gửi cho các bạn nha. Việc luyện tập những kiểu sợi đơn này thì giúp tay các bạn nó mềm hơn ha. Các bạn cứ luyện tập một thời gian mà xem tay của mình nó sẽ mềm hơn. Đồng thời là mình sẽ biết được cấu trúc sợi nên mình sẽ điều chỉnh lực. Chỗ nào cần đậm thì mình sẽ nhấn đậm, chỗ nào cần nhạt mình sẽ giảm lực lại. Thì khi mà mình thực hành ở trên giấy mình làm chủ được lực rồi thì lên trên da dả và trên người thật mình sẽ làm chủ lực tốt hơn nhé. Đó thì mục đích cuối cùng là mình luyện để mình làm chủ lực nha các bạn. Đó là cái vấn đề cốt lõi ha. Còn luyện nhiều hay luyện ít thì không quan trọng. Bạn nào mà chưa làm chủ được lực thì các bạn phải luyện nhiều hơn nữa. Bạn nào mà làm chủ được lực rồi thì mình sẽ luyện để mình cái tay của mình nó mềm mại hơn. Cái đẹp của sợi headstock á, là nó nằm ở cái chiều sâu của sợi ha. Tức là ở phần thân sợi là mình sẽ nhấn đậm và ở phần ngọn sợi và phần chân sợi là nó sẽ nhạt ha. Vì sắc độ đậm nhạt như vậy nó sẽ tạo được chiều sâu của sợi. Thì trong bản thân từng sợi đơn lẻ nó đã có chiều sâu rồi, thì khi mà các bạn ghép vào trong chân mày, tổng thể chân mày nó sẽ có chiều sâu hơn. Thì nhìn chân mày nó rất tự nhiên và mềm mại. Đây là một trong những điểm khác biệt của kỹ thuật khắc sợi headstock và kỹ thuật điêu khắc dao microblading ha. Chính vì vậy nó sẽ khó hơn ha. Mình phải thể hiện được chiều sâu của sợi thì nó sẽ khó hơn.
và muốn thể hiện được cái chiều sâu của sợi thì quay lại cái vấn đề cốt lõi đó là làm chủ lực ha. Thì là mục đích của bài này là mình luyện tập để làm chủ lực đó các bạn. Bạn phải luyện tập nghiêm túc nhé. Thì chắc chắn là ở những cái phần này thì các bạn sẽ nhanh chán, nhưng mà đây là những cái vấn đề cốt lõi ha. Và kỹ thuật khắc sợi headstock là chỉ dành cho những người kiên trì thôi. Còn bạn nào mà nóng vội và muốn làm cái là được liền thì không có nhé. Kỹ thuật này chỉ dành cho những người kiên trì và à, luyện tập nghiêm túc thôi. Và nếu làm nghề phun xăm hiện đại mà các bạn không làm chủ được kỹ thuật này thì là một thiệt thòi rất là lớn nhé. Tại vì xu hướng bây giờ là người ta làm đẹp theo hướng tự nhiên. Chính vì vậy là làm chân mày là hầu hết là khách hàng đều chọn kỹ thuật khắc sợi headstock. Đó thì các bạn cứ xem và luyện tập từng bước ha. Ở đây thì Vi An đã chia nhỏ ra từng thành phần rất nhỏ rồi ha. Việc của các bạn là kiên trì luyện tập thôi. Thì các bạn luyện tập theo từng hướng dẫn như vậy thì chắc chắn là các bạn sẽ chinh phục thành công bộ môn này. Để chinh phục được bộ môn này thì các bạn cần phải kiên trì ha. Kiên trì nghiêm túc luyện tập. Thì Vi An bảo đảm là với giáo trình dạy chi tiết của Vi An thì bảo đảm các bạn sẽ chinh phục được bộ môn này nhé. Bài học tiếp theo thì mình sẽ thực hành các cái cụm sợi. Thì tức là mình sẽ ghép các cái sợi đơn này lại với nhau để tạo thành các cụm sợi. Thì từ các cụm sợi nó sẽ tạo nên các cái kiểu xếp sợi spline. Như vậy là trước khi vào phần thiết kế kiểu spline thì chúng ta sẽ thực hành các cái cụm sợi để mình biết được cái nguyên lý cũng như cách ghép sợi đơn để tạo nên những cái cụm sợi. Đó thì các bạn cứ theo dõi bài học tiếp theo. Rồi đến đây mình xin kết thúc. Các bạn cứ luyện tập, bạn nào cần file thì cứ để lại bình luận phía dưới, mình sẽ gửi cho các bạn nha. Rồi hẹn gặp lại các bạn ở bài học tiếp theo.